Cái tên Ninh Bình ngày nay đã không còn xa lạ với du khách, và luôn là điểm đến được ưa thích trên bản đồ du lịch Việt Nam. Thành phố này sở hữu nét đẹp đậm chất sử thi, với những con sông uốn lượn êm đềm, bao quanh núi non trùng điệp, kỳ vĩ. Được mệnh danh là vùng đất di sản, hiện nay du lịch Ninh Bình đã trở thành điểm đến nổi tiếng của Việt Nam. Không chỉ mỗi khách du lịch trong nước đến đây, mà hàng năm nơi này còn thu hút cả triệu lượt khách du lịch quốc tế đến tham quan. Mọi người khi đến Ninh Bình đều không khỏi trầm trồ và ngỡ ngàng, bởi vẻ đẹp của những danh lam thắng cảnh nổi tiếng. Ngoài ra, nơi đây còn khiến du khách mê mẩn với hàng loạt các món ăn ngon. Cùng với đó là các dịch vụ du lịch phong phú, con người thân thiện, mến khách, hứa hẹn sẽ tạo nên một chuyến đi với thật nhiều trải nghiệm và cảm xúc khó quên. Hiện nay có rất nhiều phương tiện di chuyển thoải mái và tiện lợi đưa bạn đến Ninh Bình, như xe khách, tàu hỏa và xe cá nhân. Theo kinh nghiệm của Driving 4K, bạn nên đi khám phá Ninh Bình bằng xe máy để có thể chiêm ngưỡng trọn vẹn nhất nét đẹp nơi đây. Tuy nhiên, nếu bạn chưa tự tin vào tay lái, hay muốn một phương tiện di chuyển thoải mái hơn, thì bạn chỉ cần ra bến xe Giáp Bát, hoặc liên hệ với những nhà xe limousine để đặt xe. Sau đó có thể thuê xe máy tại Ninh Bình để thuận tiện di chuyển. Một số mức giá vé xe và giá thuê xe máy cho bạn tham khảo. Giá vé xe khách khoảng 80.000 một người. Giá vé limousine 180.000 một người. Giá vé tàu hỏa tới Ninh Bình là 120.000 một lượt. Giá thuê xe máy tại Ninh Bình từ 100.000 tới 130.000 một ngày. Với thời gian 3 ngày 2 đêm, bạn có thể thoải mái sắp xếp lịch trình tham quan Ninh Bình, để ghé thăm tất cả các địa điểm nổi tiếng nhất tại đây, như di sản Tràng An, Tam Cốc Bích Động, chùa Bái Đính, Tuyệt Tình Cốc, hang múa. Để giúp bạn có một chuyến đi trọn vẹn, Driving 4K sẽ chia sẻ lịch trình của mình ngay sau đây. Ngày 1, xuất phát từ Hà Nội, tham quan chùa Địa Tạng Phi Lai, ngắm nhìn di sản thế giới Tràng An. 7 giờ, lấy điểm xuất phát từ thủ đô Hà Nội. Bạn có thể nạp năng lượng bằng những món đặc sản ăn sáng ở Hà Thành như bánh mì pate, phở bò, xôi trứng chả, bún riêu cua. Quãng đường từ Hà Nội tới Ninh Bình rất dễ đi, các bạn chỉ cần đi thẳng trục đường Giải Phóng, quốc lộ 1A khoảng 90 km là sẽ tới trung tâm thành phố Ninh Bình. 9 giờ, trên đường tới Ninh Bình, các bạn sẽ đi qua một địa điểm rất hot thời gian gần đây, đó chính là chùa Địa Tạng Phi Lai. Cách thủ đô Hà Nội hơn 70 km, Địa Tạng Phi Lai tự là chốn dừng chân an yên cho những ai muốn tìm đến góc tĩnh tâm ở miền Bắc, và phù hợp với những chuyến du lịch ngắn trong ngày. Chùa Địa Tạng Phi Lai nằm ở thôn Ninh Trung, xã Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm. Trước đây, chùa có tên là Chùa Đùng, được xây dựng vào khoảng đầu thế kỷ 11. Tới năm 2015, chùa được tu tạo và đổi tên thành Địa Tạng Phi Lai, nghĩa là Đức Địa Tạng Vương Bồ Tát luôn đến nơi này. Chùa có địa thế sơn thủy hữu tình, với địa thế tọa lạc trên một quả đồi, nhìn ra cánh đồng lúa bát ngát, lưng tựa vào đồi thông, xung quanh bốn hướng đều được thiên nhiên bao bọc. Có lẽ đây cũng là một phần trong số những lý do mà ngôi chùa bị bỏ không trong suốt một thời gian dài, vì sự heo hút, rậm rạp trước khi được tu sửa, khiến du khách ít biết đến như ngày nay. Du khách lần đầu đến thăm chùa sẽ không khỏi bất ngờ, bởi phần sân trước khuôn viên chùa được trải sỏi màu trắng, ngay trước tổ đường, 12 vòng tròn được vẽ trên nền sỏi, tượng trưng cho 12 nhân duyên của con người. Dạo quanh khuôn viên chùa, nhìn những viên sỏi trắng tinh khiết, khiến lòng người trở nên thanh thoát hơn bao giờ. Giống như bố cục của các ngôi chùa truyền thống, lớn nhất là tòa Tam Bảo. Tượng Đức Địa Tạng hiện lên sự hiền từ, nhưng toát lên vẻ uy nghiêm, đặt trong tổng thể kiến trúc hài hòa lấy màu nâu, vàng, trắng, làm chủ đạo. Bên phải tòa Tam Bảo là nhà thờ tổ, nơi tôn nghiêm thờ 42 đời tổ sư từng trụ trì tại chùa. Ngoài ra còn có tòa điện nhỏ thờ Phật Bà Quan Thế Âm đặt giữa hồ sen. Khu nhà ở, dành cho tăng ni Phật tử ở trong chùa. Khu giảng đường, nơi các tăng ni Phật tử nghe sư trụ trì giảng đạo hàng ngày, và diễn ra các khóa tu tại đây. Khu nhà khách dành cho những du khách thập phương và những người tham gia các khóa tu, các trải nghiệm tại chùa. Chẳng cần đi đâu xa xôi, ngay ở chùa Địa Tạng Phi Lai tự chúng ta cũng tìm lại được cảm giác bình yên, nhẹ nhàng trong tâm hồn. Hãy đến với nơi đây một lần để tìm lại một góc khuất trong tâm hồn giữa núi rừng còn hoang sơ này. 12 giờ, check-in phòng đã đặt trước tại Ninh Bình và nghỉ ngơi sau quãng đường khá dài đã di chuyển buổi sáng. Nếu di chuyển bằng các phương tiện công cộng, bạn có thể thuê xe máy ngay tại khách sạn mình lưu trú, để vi vu khắp nẻo đường và tận hưởng cảnh đẹp Ninh Bình nhé. Để thuận tiện trong quá trình di chuyển tới những điểm du lịch trong suốt 3 ngày,
các bạn có thể tham khảo các homestay quanh khu vực Tràng An. Đặc biệt, homestay tại khu vực này chủ yếu nằm ngay dưới chân các núi đá, nên không khí luôn mát lạnh, và quang cảnh xung quanh cũng vô cùng đẹp. Giá phòng tại đây khoảng từ 400.000 một đêm. Tuy nhiên, nơi này sẽ cách trung tâm thành phố khoảng 3 km, nên nếu bạn cần nơi lưu trú đầy đủ tiện nghi hơn, và gần các địa điểm ăn uống, thì nên thuê phòng khách sạn trong trung tâm thành phố Ninh Bình. 14 giờ, khám phá di sản thế giới Tràng An, tiên cảnh chốn nhân gian. Quần thể danh thắng Tràng An là nơi sở hữu những di sản và thắng cảnh thiên nhiên độc đáo, được UNESCO công nhận là khu danh thắng đáp ứng cả hai yếu tố nổi bật về văn hóa và thiên nhiên. Với sự độc nhất này, Tràng An đã trở thành một viên ngọc sáng trên bản đồ du lịch, và làm cho du khách khắp nơi đều muốn đến thưởng thức một lần. Khu du lịch Tràng An nằm ngay trung tâm của quần thể di sản danh thắng Tràng An Ninh Bình. Nơi đây được thiên nhiên ban tặng một cảnh quan hoang sơ nhưng rất tuyệt vời. Vẻ đẹp của những núi đá vôi, hang động và dòng sông quanh co uốn lượn chắc chắn sẽ khiến bạn phải thốt lên câu trầm trồ đó. Giá vé tham quan Tràng An là 250.000 đồng một người, đã bao gồm phí đi đò và phí các danh lam. Với địa hình sông nước, thuyền là phương tiện đi lại chủ yếu ở khu du lịch Tràng An. Du khách có thể chọn đi thuyền truyền thống với 3 tuyến xuất phát từ bến thuyền gồm: tuyến 1, bến thuyền, đền Trình, hang tối, hang sáng, hang nấu rượu, đền Trần, hang Ba Giọt, hang Seo, hang Sơn Dương, Phủ Khống, chùa Báo Hiếu, hang Khống, hang Trần, hang Quy Hậu, trở lại bến thuyền. Tuyến 2, bến thuyền, hang Lấm, hang Vảng, hang Thánh Trượt, đền Suối Tiên, hang Đại, hành cung Vũ Lâm, trở lại bến thuyền. Tuyến 3, bến thuyền, đền Trình, hang Mây, đền Suối Tiên, hang Địa Linh, hang Đại, hành cung Vũ Lâm, trở lại bến thuyền. Khu du lịch Tràng An Ninh Bình là một quần thể núi đá vôi, hang động, đầm phá với phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp. Hệ thống núi đá tại đây đã có tuổi thọ lên đến 250 triệu năm, từng trải qua những thời kỳ khác nhau với sự biến đổi về thời tiết, khí hậu, đại dương để tạo nên cảnh quan kỳ vĩ như hiện tại. Đặc biệt, các núi đá vôi trong khu vực này có hình dáng độc đáo, phong phú và đa dạng, tạo nên một bức tranh tự nhiên hùng vĩ và đầy sức cuốn hút. Khu du lịch Tràng An bao gồm danh thắng Tràng An, cố đô Hoa Lư, Tam Cốc Bích Động và rừng đặc dụng Hoa Lư. Nơi đây đã được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vào năm 2004. Để tìm hiểu rõ hơn về hành trình khám phá Tràng An, cũng như kinh nghiệm nên chọn tuyến đò nào khi đi tham quan nơi này, các bạn hãy tìm kiếm từ khóa Tràng An Driving 4K để xem video mình review chi tiết về di sản này nhé. Ngày 2, chinh phục hang múa, dạo thuyền Tam Cốc, khám phá chợ đêm phố cổ Hoa Lư. 7 giờ, còn gì tuyệt vời hơn khi tận hưởng một buổi sáng sống chậm giữa vùng núi đá Ninh Bình. Đi dạo ngắm nhìn cảnh vật xung quanh, ăn sáng và tận hưởng không khí trong lành của vùng đất này, chắc chắn sẽ là một trải nghiệm vô giá. 8 giờ tới 11 giờ, chinh phục hang múa, Vạn Lý Trường Thành của Ninh Bình. Hang múa Ninh Bình tọa lạc trên ngọn núi Ngọa Long hùng vĩ, cách nội thành thành phố Ninh Bình khoảng 10 km. Đây là một trong những điểm du lịch nằm tại vùng lõi của Tràng An. Dù xen giữa nhiều địa điểm danh lam thắng cảnh nổi tiếng ở Ninh Bình như chùa Bái Đính, quần thể danh thắng Tràng An, Tam Cốc Bích Động, Hoa Lư, nhưng hang múa vẫn sở hữu nét đẹp riêng, đầy nổi bật của mình. Có thể hang múa không nổi tiếng bằng Tràng An hay Tam Cốc Bích Động, nhưng nơi đây vẫn thực sự chiếm trọn được tình cảm trong lòng du khách, và được yêu ái lựa chọn trong list những địa điểm sống ảo Ninh Bình. Từ phía dưới chân núi có thể thấy rõ được những bậc đá trắng dẫn lối đến đỉnh núi, từ xa 486 bậc thang nối nhau giống như Vạn Lý Trường Thành thu nhỏ. Hai bên bậc thang là những đường trang trí công phu trên đá với hình rồng hoặc phượng, được chạm khắc đúng với hình tượng của húng trong nghệ thuật thời Trần, rất sắc nét và đẹp mắt. Và một lời khuyên nho nhỏ nhưng không kém phần quan trọng, là bạn nên sắp xếp lịch trình để ghé hang múa vào buổi sáng, vì lúc này leo sẽ đỡ nắng hơn nhiều. Khi leo cũng không cần quá cố sức,
Nếu mệt thì hãy dừng chân nghỉ ngơi, ngắm cảnh, hay chụp vài bức ảnh check-in. Giá vé tham quan hang múa là 100.000 một người, miễn phí cho trẻ em dưới 10 tuổi. Một số lưu ý khi du lịch hang múa. Bạn phải leo núi và di chuyển khá lâu, vì vậy hãy lựa chọn những bộ đồ thật thoải mái, những đôi giày thể thao khỏe khoắn để thuận tiện cho việc di chuyển. Hạn chế mang nhiều đồ nặng vì nó sẽ làm bạn mệt nhiều hơn đó. Nhớ mang theo bình nước uống bên người để tránh tình trạng cơ thể mất nước và đỡ mệt hơn, tuy nhiên hãy mang rác về để giữ gìn vệ sinh chung. Ngoài ra, bạn cũng nên hạn chế chụp ảnh ở những địa điểm không an toàn nữa nhé. 11 giờ tới 13 giờ, về lại khách sạn nghỉ ngơi sau chuyến trekking hang múa tốn khá thể lực. 13 giờ, lấp đầy chiếc bụng đói bằng các món ăn đặc sản tại Ninh Bình. Một số món ăn nổi tiếng bạn không nên bỏ qua như dê núi Ninh Bình, cá chuối nướng, nem dê, gỏi cá nhạch Ninh Bình, cơm cháy Ninh Bình, ốc núi. Mỗi món đều được chế biến từ những nguyên liệu quen thuộc và tươi ngon, kết hợp cùng cách làm riêng từ người dân bản địa, tạo nên hương vị độc lạ, khiến khách du lịch nhớ mãi không quên. 14 giờ, tham quan Tam Cốc Bích Động. Nổi tiếng với danh xưng Nam Thiên Đệ Nhị Động, Tam Cốc Bích Động sở hữu cảnh sắc làng quê yên bình, cùng hệ thống hang động núi đá vôi ấn tượng. Là một phần trong quần thể danh thắng Tràng An, Tam Cốc Bích Động là điểm đến hoàn hảo dành cho những ai muốn khám phá trọn vẹn vẻ đẹp non sông. Tam Cốc có ý nghĩa là 3 hang, bao gồm hang cả, hang 2 và hang 3. Các hang này vẫn giữ vẹn nguyên nét đẹp của mẹ thiên nhiên ban tặng. Dòng sông hiền hòa uốn lượn như ôm gọn các hang vào lòng, và tạo thành những dải lụa đâm xuyên qua những ngọn núi. Muốn tham quan Tam Cốc, mọi người sẽ di chuyển từ bến trung tâm, với những con thuyền gỗ mộc mạc, do chính người dân nơi đây chèo. Trên thuyền vừa thưởng ngoạn cảnh sắc, du khách sẽ được người chèo thuyền giới thiệu các điểm đi qua. Những câu chuyện vô cùng đặc sắc và ấn tượng được người bản xứ thuật lại, cũng giúp chuyến đi của bạn thêm phần thú vị. Tổng thời gian tham quan sẽ khoảng chừng 2 giờ, thời gian này đủ để mọi người tha hồ ngắm cảnh trên bờ sông Ngô Đồng đầy thơ mộng. Với hệ thống 3 hang nằm gần nhau, một đặc trưng khi đi thuyền khám phá nơi đây là du khách phải cúi đầu thấp để tránh chạm các thạch nhũ từ bên trên. Hang cả có chiều dài 127 mét, cửa hang rộng trên 20 mét, nên việc di chuyển vào khá dễ dàng. Chạy xuyên qua đỉnh núi lớn nên vào đây không khí vô cùng mát mẻ, những thạch nhũ bắt mắt là điểm nhấn đặc biệt hấp dẫn khách tham quan. Hang 2 dài gần 60 mét, cách hang cả khoảng 1 km, hang này có nhiều thạch nhũ với dáng hình kỳ lạ. Đi vào trong mọi người sẽ dễ bị những giọt nước từ trên cao rơi trúng. Hang 3 chỉ dài khoảng 50 mét, nhưng là hang cấp nhất trong 3 hang, đi vào đây mọi người sẽ phải cúi đầu xuống sát mặt thuyền. Một nơi không thể không dừng chân ghé lại, đó chính là chùa Bích Động, ngôi chùa được xây dựng trên đỉnh núi, đây cũng là ngôi chùa có quy mô lớn thời Lê. Bên trong chùa có những ngôi mộ tháp của những vị hòa thượng có công dựng xây chùa, ngoài ra cũng có quả chuông lớn được đúc dưới thời vua Lê Thái Tổ. 20 giờ, khám phá phố cổ Hoa Lư. Được phục dựng, mô phỏng và tái hiện lại nét văn hóa, lịch sử nước Đại Việt từ thế kỷ thứ 10, phố cổ Hoa Lư đã hoàn thành và đưa vào khai thác từ tháng 1 năm 2022. Tại đây có nhiều gian hàng trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống của các làng nghề trên địa bàn tỉnh Ninh Bình như thêu gen Văn Lâm, làng đá mỹ nghệ Ninh Vân, làng mộc mỹ nghệ, làng nghề gốm Bổ Bát, tranh Bồ Đề. Đặc biệt, phố cổ Hoa Lư được thiết kế theo kiến trúc không gian văn hóa xưa, do vậy du khách có nhiều sự lựa chọn trải nghiệm cuộc sống sinh hoạt từ thời xa xưa. Nơi đây thực sự là điểm đến hấp dẫn và là sản phẩm du lịch mới thu hút du khách gần, xa khi đến tham quan, du lịch mảnh đất cố đô Hoa Lư lịch sử ngàn năm văn hiến. Nhìn chung, phố cổ Hoa Lư cả buổi sáng và buổi tối đều có những nét đẹp riêng để du khách có thể khám phá. Vào buổi sáng, du khách có thể thưởng thức cảnh quan núi non tĩnh lặng, dạo quanh một vòng phố cổ. Trong khi đó, vào buổi tối, phố cổ sẽ trở nên lung linh với ánh đèn lãng mạn từ các gian hàng, thuyền và lồng đèn trên sông. Hiện tại, du khách sẽ không mất phí để vào tham quan khu phố cổ Hoa Lư. Tuy nhiên, khi tham gia các hoạt động khác, như ngồi thuyền tham quan, bạn sẽ mất phí 150.000 một người. Ngày 3, khám phá chùa Bái Đính, ngôi chùa đẹp nhất Việt Nam, tìm về cố đô Hoa Lư, chữa lành tâm hồn tại tuyệt tình cốc trước khi trở về Hà Nội. 8 giờ, check-in chùa Bái Đính, công trình Phật giáo độ sộ nhất của đất nước hình chữ S. Giữa khung cảnh núi non trùng điệp,
Với hơn 1.000 năm tuổi, chùa Bái Đính được mệnh danh là đệ nhất danh thắng tâm linh ở Ninh Bình. Khi leo lên tới đoạn cao nhất của chùa, bạn sẽ được phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh non nước hùng vĩ siêu đẹp của Ninh Bình. Bạn sẽ có cơ hội tận hưởng những phút giây tĩnh lặng và thư giãn khi đến ngôi chùa cổ này đấy. Chi phí tham quan tại chùa Bái Đính cho bạn tham khảo: vé tham quan 50.000, vé xe điện 60.000 một lượt, vé tham quan bảo tháp 50.000 một người. Hơn 1.000 năm về trước, ba triều đại phong kiến nhà Đinh, nhà Tiền Lê và nhà Lý đều rất quan tâm và coi đạo Phật là quốc giáo, nên cho xây rất nhiều chùa cổ, trong đó có chùa Bái Đính, nằm trên dãy núi Tràng An. Chùa có lịch sử hình thành từ thời Đinh, nhưng vẫn có nhiều chi tiết kiến trúc và cổ vật mang dấu ấn đậm nét của thời Lý. Đến năm 1997, chùa Bái Đính được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cách mạng cấp quốc gia. Với những điều đặc biệt và linh thiêng như thế, hàng năm chùa đã đón lượng lớn du khách và Phật tử đến thăm. Cho đến nay, quần thể chùa Bái Đính gồm có một khu chùa cổ và một khu chùa mới xây dựng từ năm 2003. Chùa nằm sừng sững trên sườn núi, thấp thoáng mặt hồ xanh ngắt. Đặc biệt, chùa nằm ngay ở cửa ngõ phía tây vào cố đô Hoa Lư. Không chỉ là địa điểm sinh hoạt tôn giáo, chùa Bái Đính đã dần trở thành điểm du lịch sinh thái, tâm linh nổi tiếng. Chùa đã nhận được đến 8 kỷ lục Việt Nam và châu Á như chuông đồng lớn nhất Việt Nam, tượng Phật Thích Ca cao nhất và nặng nhất châu Á, bộ tượng Tam Thế bằng đồng dát vàng lớn nhất Việt Nam, tượng Phật Di Lặc bằng đồng lớn nhất Đông Nam Á, chùa có hành lang La Hán lớn nhất Việt Nam, chùa có nhiều cây bồ đề nhất Việt Nam. Nếu có cơ hội, bạn hãy đến và cảm nhận vùng đất nhân kiệt này nhé. Và để tham khảo chi tiết hơn về chùa Bái Đính, Driving 4K đã có một video hướng dẫn tham quan tại nơi này. Các bạn hãy tìm kiếm từ khóa chùa Bái Đính Driving 4K để xem thêm nhé. 11 giờ, quay về khách sạn nghỉ ngơi, dọn hành lý và trả phòng. 12 giờ, thưởng thức các món đặc sản Ninh Bình. Hãy ghé các quán dê Ninh Bình và thưởng thức món ngon từ thịt dê như dê tái chanh, dê xào lăn, dê nhúng mẻ, dê hấp, dê xào xả ớt, tiết canh dê, sốt vang dê. 13 giờ tới 14 giờ 30, tham quan cố đô Hoa Lư, dấu ấn vàng son của một thời dân tộc oai hùng. Sở hữu diện tích rộng rãi ấn tượng lên đến 300 ha, với các công trình kiến trúc có giá trị cao về mặt văn hóa, lịch sử, cùng cảnh sắc non nước hữu tình. Cố đô Hoa Lư là một trong 4 vùng lõi thuộc quần thể danh thắng Tràng An, được UNESCO chính thức công nhận là di sản văn hóa kép đầu tiên và duy nhất tại Đông Nam Á vào năm 2014. Cố đô cũng là một trong những điểm tham quan tại Ninh Bình được nhiều người yêu thích bậc nhất hiện nay. Vé tham quan khu di tích cố đô Hoa Lư là 20.000, tại cổng bạn cũng có thể thuê xe đạp với mức giá 50.000 để di chuyển trong cố đô. Cố đô Hoa Lư là đế đô đầu tiên của nước ta, tồn tại trong 42 năm. Mảnh đất này là nơi đã chứng kiến sự nghiệp dựng nước và giữ nước oai hùng của 12 năm triều Đinh, từ năm 968 tới năm 980, 29 năm triều Tiền Lê, từ năm 980 tới năm 1009, và đầu nhà Lý, năm 1009 tới năm 1010. Chính tại vùng đất này, năm 968, Đinh Bộ Lĩnh đã dẹp loạn 12 sứ quân, lên ngôi hoàng đế, lập ra nước Đại Cổ Việt oai hùng, và Hoa Lư trở thành trung tâm chính trị, đồng thời là đế đô đầu tiên của nước ta. Đến thời vua Lý Thái Tổ, ông đã đưa ra quyết định rời đô lịch sử, và Hoàng thành Thăng Long chính là nơi được lựa chọn khi nhận ra kinh đô Hoa Lư chật hẹp, khó mở mang thành đô và không phù hợp với vị thế đất nước lúc bấy giờ. Chính quyết định mang tính chất lịch sử này đã kết thúc những tháng ngày Hoa Lư là vùng đất cố đô của nước ta. Tuy nhiên, hệ thống triều đình và cơ sở vật chất của Hoàng thành Thăng Long lúc bấy giờ đều thừa hưởng từ kinh đô Hoa Lư ngày trước. Tuy sau này các vua không sinh sống tại đây nữa, nhưng cố đô Hoa Lư vẫn tiếp tục được xây dựng những công trình kiến trúc kiên cố, với đền, chùa, đền thờ, và được bảo tồn cho đến tận ngày nay. 14 giờ 30 tới 15 giờ 30, ghé thăm Tuyệt Tình Cốc, nét đẹp hoang sơ và kỳ vĩ giữa lòng Tràng An. Tuyệt Tình Cốc Ninh Bình hiện đang là điểm du lịch nổi tiếng và được nhiều du khách ghé thăm hàng năm. Tên chính thức của khu du lịch này là Động Am Tiên. Nơi đây sở hữu vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên, xen lẫn một chút lãng mạn, khiến bất kỳ ai cũng phải xao xuyến ngay lần đầu nhìn thấy. Nếu bạn đang tìm một nơi yên bình để thư giãn, tránh xa sự xô bồ của cuộc sống, thì đây chắc chắn sẽ là lựa chọn lý tưởng. Để có thể vào trong và ngắm nhìn cảnh vật nơi đây, du khách cần đi qua đường hầm. Đây cũng là lý do tạo nên không gian cách biệt với sự xô bồ, đông đúc,
đem tới trải nghiệm yên bình cho khách du lịch. Vẻ đẹp từ mặt nước hồ trong xanh, kết hợp với các ngọn núi hoang sơ, kỳ vĩ, tạo nên bức tranh non nước hữu tình rất cuốn hút. Khi đến điểm du lịch tuyệt tình cốc tại Ninh Bình, bạn còn được lắng nghe nhiều câu chuyện khai quốc hào hùng, và thoải mái check-in trong không gian ấn tượng. Ngoài ra, trong tuyệt tình cốc có một vài quán cà phê phục vụ du khách. Tận hưởng loại thức uống yêu thích giữa không gian đẹp tựa chốn tiên thì còn gì chiêu bằng đúng không nào? Để vào được bên trong điểm tham quan bạn cần mua vé với mức giá 50.000 một người. Ngoài ra, bạn cũng có thể thuê xe đạp ngay tại cổng khu du lịch với giá 50.000 để đạp xe thư giãn trong khuôn viên tuyệt tình cốc. 16 giờ, quay về khách sạn lấy hành lý đã gửi lại khi trả phòng, kết thúc hành trình khám phá mảnh đất Ninh Bình 3 ngày 2 đêm và trở về Hà Nội. Trên đây là toàn bộ lịch trình du lịch Ninh Bình 3 ngày 2 đêm mà Driving 4K muốn giới thiệu tới các bạn. Với toàn bộ các điểm tham quan kể trên, chi phí cho chuyến đi lần này chỉ khoảng 2.500.000 một người. Nếu video này hữu ích, đừng quên để lại một lượt like và chia sẻ video này tới những người bạn của mình cùng ủng hộ Driving 4K nhé. Hãy bấm đăng ký kênh để xem thêm nhiều video du lịch Việt Nam hơn nữa. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.